Triệu Lệ Dĩnh đã dẫn đầu bảng xếp hạng độ ảnh hưởng nhân vật phim truyền hình quý 1 với vai diễn Lee Kyuping trong Thị trấn nhỏ, sự kiện lớn gây sốt trên mạng xã hội và chứng minh thành công xứng đáng của cô. Tôi đang lướt Weibo thì đột nhiên thấy Triệu Lệ Dĩnh đang thịnh hành. Khi tôi nhấn vào, nó không phải về những bộ trang phục thảm đỏ hay phong cách đường phố sân bay, mà chỉ là một dòng chữ duy nhất, lạnh lùng và vô cảm, nhà vô địch ảnh hưởng nhân vật hàng quý, Lee Kyuping, do Triệu Lệ Dĩnh thủ vai. Tôi bật cười thành tiếng, chủ đề đang thịnh hành này được mua một cách tệ hại đến nỗi thậm chí không xứng đáng có một bức ảnh đẹp, nhưng rồi tôi nhìn kỹ hơn và thấy phần bình luận tràn ngập những câu đáng đời, gần như đến mức tràn cả ra ngoài. Kiểu hành động này không giống như việc mà một kẻ chuyên gây rối được trả tiền sẽ làm. Tất cả bắt đầu từ một bảng xếp hạng do Tencent Entertainment công bố cách đây vài ngày. Họ đã công bố bảng xếp hạng những bộ phim truyền hình có sức ảnh hưởng nhất trong quý đầu tiên năm 2026, đúng không? Tôi đã xem qua và bộ phim đứng đầu là Thị trấn nhỏ, sự kiện lớn với điểm số phổ biến là 60.918. Triệu Lệ Dĩnh, nữ diễn viên chính trong phim, vào vai nhân vật Lý Khâu với điểm số phổ biến nhân vật là 8.695, cũng đứng đầu bảng xếp hạng. Đó chưa phải là tất cả, hình như Lee Kyuping này đã giữ vị trí số 1 trong 3 tháng liên tiếp, suốt cả một quý. Trong khi các nhân vật khác đến rồi đi như cánh cửa xoay vòng, cô ấy vẫn vững vàng ở vị trí dẫn đầu, không hề có chút xáo trộn nào. Chẳng phải điều đó hơi kỳ lạ sao? Sau đó tôi kiểm tra lại lịch phát sóng của chương trình. Nó được chiếu lần đầu trên CCTV8 vào ngày 10 tháng 1 và kết thúc vào ngày 28 tháng 1. Gần 2 tháng đã trôi qua, làm sao nó vẫn đứng đầu bảng xếp hạng quý? Điều đáng kinh ngạc hơn nữa là đài truyền hình Chiết Giang, thấy được sự nổi tiếng này, đã vội vàng phát sóng lại vào ngày 1 tháng 4, một đài truyền hình chỉ vì một diễn viên và một chương trình đã đăng tải 10 bài viết liên tiếp trên tài khoản Weibo chính thức của mình để quảng bá. Kiểu quảng bá rầm rộ này thực sự hiếm thấy trong ngành giải trí Trung Quốc hiện nay. Tại sao họ lại vội vàng như vậy? Bởi vì số liệu thống kê quá ấn tượng. Tôi nghe nói rằng khi phim ra mắt, tỷ lệ người xem đã vượt quá 2% chỉ trong vòng 10 phút và tập đầu tiên đạt đỉnh điểm 2,63%, được cho là đã lập kỷ lục cho các tập mở màn của CCTV trong 3 năm qua. Tỷ lệ người xem trung bình cho toàn bộ series là 1,794%, luôn đứng đầu trong khung giờ phát sóng. Đến tuần thứ tư của năm 2026, phim vẫn thu hút được 399 triệu lượt xem trên tất cả các nền tảng, một lần nữa đứng đầu bảng xếp hạng hàng tuần. Những con số này thực sự ấn tượng, không thể phủ nhận điều đó. Nhưng liệu dữ liệu có đủ không? Ngày nay, ngôi sao nổi tiếng nào mà chẳng có lượng người theo dõi ấn tượng. Điều quan trọng là ai đã bỏ phiếu. Tôi có một người bạn không hề theo dõi người nổi tiếng, thậm chí hiếm khi dùng Weibo và chỉ thích xem phim truyền hình gia đình trên CCTV8. Cô ấy kể với tôi rằng trong thời gian đó, không bỏ sót một phút nào, cô ấy đều xem Thị trấn nhỏ, sự kiện lớn, lúc 7 giờ 30 tối, theo dõi những trò hề của Lý Kỳ Bổn ở thị trấn nhỏ đó. Cô ấy nói diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh rất xuất sắc, không phải kiểu ồn ào, quyết đoán, mà là sự điềm tĩnh, kiên định để hoàn thành công việc. Khán giả ở đây không phải là những cô gái trẻ trên Weibo hay thao túng dữ liệu và phiếu bầu, đây là những người xem thực sự, theo dõi từng tập phim bằng điều khiển từ xa. Lợi thế áp đảo này có nghĩa là dù các kênh khác có phát sóng chương trình hoành tráng đến đâu, cùng lúc, họ cũng không thể cướp đi được lượng khán giả này. Điều đó gọi là gì? Đó gọi là một lượng fan hâm mộ quốc gia hùng mạnh. Nói về diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh trong vai Lý Khâu, chi tiết gây ấn tượng nhất với tôi có lẽ là một điều mà các bạn không để ý. Trong phim, cuộc sống của Lý Khâu khá khó khăn, cô thậm chí còn cầm cố nhẫn cưới. Sau này, mỗi khi lo lắng hay buồn bã, tay cô lại vô thức chạm vào ngón áp út tay trái, nơi cô đeo nhẫn cưới. Hành động này không có trong kịch bản, Triệu Lệ Dĩnh đã tự nghĩ ra và thêm vào. Về sau trong câu chuyện, khi cuộc sống của cô ấy tốt hơn, cô ấy đã mua lại chiếc nhẫn và đeo nó vào. Khoảnh khắc đeo nhẫn vào, cô ấy nhẹ nhàng chạm vào ngón tay đeo nhẫn. Cử chỉ nhỏ bé, vang vọng này, không cần một lời thoại nào, đã truyền tải hoàn hảo cảm giác lấy lại được những gì đã mất. Một cảm giác nhẹ nhõm vừa ngọt ngào vừa cay đắng. Khi xem cảnh đó, tim tôi như ngừng đập. Ngày nay có bao nhiêu diễn viên sẵn sàng, hoặc thậm chí có khả năng chú ý đến những chi tiết nhỏ nhặt như vậy. Điều này khiến tôi nhớ đến những vai diễn trước đây của cô ấy. Ví dụ như trong Hành trình của Hoa, khi phim truyền hình giả tưởng chưa phổ biến, vai diễn tiểu cổ của cô, từ sự ngây thơ đến khi sa ngã vào bóng tối, đã khiến vô số khán giả xúc động đến rơi nước mắt. Gần đây hơn, như trong vai Minh Lan trong Câu chuyện Minh Lan, cô ấy thể hiện sự nhẫn nại và thông minh, mang đến một vẻ quyến rũ hoàn toàn khác biệt. Rồi đến Subansia trong Gió thổi nửa mùa hè, một nữ doanh nhân tàn nhẫn và lạnh lùng, chiến đấu để sinh tồn giữa những người đàn ông. Bạn thấy đấy, cô ấy dường như không bao giờ ở yên một chỗ quá lâu, mỗi vai diễn cô ấy đảm nhận đều rất khác biệt, nhưng lạ thay, khán giả không bao giờ nhầm lẫn giữa He Sinh Phu, Subansia hay Lee Kyuping này.
Đây không chỉ đơn giản là việc thay đổi trang phục hay kiểu tóc, bạn phải thực sự hóa thân vào từng nhân vật và thổi hồn vào họ. Dạo này, khi mở danh sách chủ đề thịnh hành toàn là những bình luận kiểu vẻ ngoài của người này đẹp tuyệt trần, ảnh như chỉnh sửa của người kia đẹp mê hồn, và trang phục sân bay của người kia. Tôi không nói những điều này không quan trọng, ai cũng thích cái đẹp. Nhưng bạn không thấy hơi nhàm chán sao? Nếu tên tuổi của một nữ diễn viên chỉ xuất hiện trước công chúng vì những thứ bên ngoài không liên quan gì đến vai diễn hay nhân vật cô ấy thể hiện, chẳng phải đó là một sự trớ trêu sao? Triệu Lệ Dĩnh dường như đang làm điều ngược lại, khi cô ấy trở thành tâm điểm chú ý trên mạng xã hội, đó thường là vì bộ phim truyền hình mới của cô ấy ra mắt hoặc nhân vật của cô ấy đoạt giải thưởng. Giống như lần này, cô ấy chỉ đơn giản là đứng đầu một danh sách rất dễ hiểu và trực tiếp. Nghĩ mà xem, lần cuối bạn thấy cô ấy được nhắc đến nhiều vì phong cách cá nhân hay ảnh đường phố là khi nào? Tôi khó mà nhớ nổi. Tất nhiên, một số người có thể nói rằng cô ấy chỉ may mắn có được một kịch bản hay và một ekip giỏi, điều đó đúng, nhưng không hoàn toàn. Tại sao một kịch bản hay lại chọn cô ấy? Tôi nghe nói rằng trước khi quay phim Small Town Big Event để khắc họa tốt hơn hình ảnh những người dân địa phương, cô ấy đã đến thị trấn nhỏ nơi truyền cảm hứng cho câu chuyện 2 tháng trước đó. Cô ấy không chỉ đến thăm và chụp ảnh, cô ấy thực sự sống cùng dân làng, hòa mình vào cuộc sống của họ và học hỏi phong tục địa phương. Đến khi bắt đầu quay phim, mọi người đều rám nắng sẫm màu và có những vết chai trên tay. Ngày nay, có bao nhiêu diễn viên bận rộn với các chương trình tạp kỹ, đóng quảng cáo và duy trì sự nổi tiếng, sẵn sàng hoặc có khả năng dành nhiều thời gian làm những công việc ngớ ngẩn như vậy. Nhưng đôi khi, chính những nỗ lực ngớ ngẩn này lại trở thành nền tảng vững chắc nhất. Tuy nhiên, danh sách này không phải không gây tranh cãi. Ví dụ, hãy xem Chasing Z, Theo đuổi Ngọc, xếp thứ 2. Điểm nổi tiếng của phim là 58.155, không kém xa so với Small Town Big Event, thị trấn nhỏ, sự kiện lớn. Trương Linh Hà, người đóng vai hiếu chính trong Chasing Z, cũng có điểm nổi tiếng là 8.124, đưa anh trở thành nam diễn viên hàng đầu. Hơn nữa, Chasing Z là một bộ phim tình cảm lịch sử với lượng fan hâm mộ rất đông đảo, dẫn đến sự tràn lan của các hình ảnh và thảo luận về các cặp đôi CP trên mạng. Nhiều người cho rằng những bảng xếp hạng dựa trên dữ liệu tương tác trên mạng xã hội này thiên vị nhiều hơn đối với các bộ phim và diễn viên có lượng fan hâm mộ lớn và kỹ năng tiếp thị trực tuyến mạnh mẽ. Vậy, sức ảnh hưởng của một bộ phim như Thị trấn nhỏ, sự kiện lớn, phát sóng trên CCTV và hướng đến đối tượng khán giả lớn tuổi hơn, nên được đo lường như thế nào? Liệu nó được đo bằng điều khiển từ xa hay bằng chuột và bàn phím? Hơn nữa, việc đài truyền hình Chiết Giang phát sóng lại chương trình với số lượng lớn cùng 10 bài đăng liên tiếp trên Weibo ca ngợi bộ phim cho thấy rõ ý định tận dụng sự nổi tiếng của Triệu Lệ Dĩnh để tăng lượng người xem và sự chú ý trên mạng. Về cơ bản, đây là một sự trao đổi nguồn lực, nhưng điều này đặt ra một câu hỏi, liệu giá trị của một diễn viên, ngoài kỹ năng diễn xuất có ngày càng gắn liền với động lực quyền lực của các nền tảng, vốn và lưu lượng truy cập trực tuyến, lần này là đôi bên cùng có lợi, nhưng còn lần sau thì sao? Nếu một chương trình không đạt được thành công, liệu nền tảng có tiếp tục nỗ lực này? Nỗ lực cá nhân của một diễn viên thực sự có trọng lượng đến mức nào khi đối mặt với một cỗ máy khổng lồ trong ngành công nghiệp này? Sau khi xem bảng xếp hạng hôm đó, tôi kiểm tra trang đa bần của Thị trấn nhỏ, sự kiện lớn và điểm đánh giá khá ổn định, trên 8 điểm. Một bình luận được đánh giá cao trong phần nhận xét ngắn viết rằng tôi đã khóc khi Lee Kyung-pin khóc, và tôi cũng khóc khi cô ấy cười, bởi vì tôi biết điều gì đang đè nặng sau nụ cười của cô ấy. Thực ra, khán giả rất tinh ý, họ có thể không đưa ra được một lý thuyết diễn xuất hoàn chỉnh, nhưng họ có thể cảm nhận được nhân vật nào sống động và diễn viên nào đã đặt cả tâm huyết vào vai diễn. Chỉ là trong môi trường hiện tại, có quá nhiều nhiễu loạn, dữ liệu có thể bị thao túng, các chủ đề thịnh hành có thể bị mua chuộc và thông cáo báo chí có thể được đăng tải, đôi khi chôn vùi đi bản chất thực sự bên trong. Vậy, vấn đề nằm ở tiêu chuẩn đánh giá diễn viên của chúng ta hay là quy tắc của ngành công nghiệp này đã đi chệch hướng ngay từ đầu?